Tiếp theo cái phần căng vải á, thì chúng ta kiểm tra chỉ và kiểm tra kim. Thế thì chỉ dưới, suốt chỉ dưới á, tôi kiểm tra, tôi lấy nó ra, lấy suốt chỉ dưới ra, có cái nẫy đây, nhấn vào lại, lật lên, tôi lấy ra, lấy cái suốt ra, tôi kiểm tra, suốt chỉ nó còn khá đầy, thì tôi lắp lại. Nhớ là khi lắp á phải đúng chiều, cho đầu chỉ nó dài ra. Đây là cái chiều của nó, tôi lắp vào này. Tay trái thì cầm cái đầu chỉ, tay phải cầm cái suốt, tôi lắp, tôi đặt xuống và chỗ này nó có một cái móc này, tôi giữ và tôi móc ngược ở đây, quay vòng trên này đi vào cái rãnh, kéo xuống. Đó, kéo xuống, ta kéo xuống như này. Đây, khi này thì sợi chỉ nó móc như này. Đó, kéo dài ra đây, chỗ này nó có con dao này, ta giữ một tay phải, giữ tay trái, kéo lật cái chỉ một cái thì sợi chỉ nó đứt ra. Đó, đứt ra như vậy là lúc này á, cái suốt nó nằm im đó, với cái sợi chỉ nó đã được nằm ở cái vòng cung đó rồi. Mình không có động mạnh vào đây mà mình phải giữ để cho cái sợi chỉ nó nằm im trong rãnh. Khi cái kim nó đi xuống nó lấy chỉ thì nó dễ. Sau khi làm xong rồi ta mới lắp cái này vào, lắp vào nha, lắp vào rồi ấn nhẹ xuống. Đó, thì như vậy là cái phần chỉ dưới xong. Giờ cái phần cái kim này, thì cái kim này á là tôi dự định là tôi lấy là thay cái kim nó nhỏ hơn, số nhỏ hơn. Hiện giờ là cái kim nó hơi lớn thì số nhỏ hơn, đây tôi lấy số là 11 này, 11 nha. Đó, tôi sẽ thay cái kim này vào. Thì cách thay như sau: chuẩn bị cái kim ra. Đây, tôi sẽ gỡ cái kim cũ ra. Cái kim cũ thì bây giờ để thay kim á, thì chúng ta nhấn vào cái này để cho nó đi, đưa chân vịt xuống này, nhấn vào đây một cái. Đó, chân vịt nó đưa xuống. Toàn bộ cái phần hoạt động của máy là nó đã được khóa lại an toàn, không có một cái nút nào hoạt động cả. Thì lúc này là mình thoải mái mình thao tác nha. Thì cái chức năng này lần trước có nói rồi, thì hôm nay nó mình sử dụng luôn. Đó, mình tháo ra nhá, lấy cái vết tháo ra này, vặn nhẹ nha, vặn nhẹ rồi lấy tay tháo, rút chỉ ra, tháo đây, cái này tháo ra, bỏ ra đây. Tôi sẽ thay một cái kim khác vào. Thì cái kim á thì nó có cái đồ để nó thay, thì có thể mình dùng cái này cũng được nha, mình dùng cái đồ thay của nó cho nó an toàn. Đó, tôi cho nó vào đây, nhét nó vào cái này. Đó, cái cây nó gọi là cây xỏ chỉ với gắn kim á, tôi đưa vào đây. Nhớ là chỗ này là kim này nó có một cái vát, nó có cạnh vát này. Đó, kim này nó có một cạnh vát. Đó, mặt vát này, mặt vát nó được đưa về phía sau. Trên cái đồ này nó cũng có sẵn cái chỗ vát này, nó có sẵn cái chỗ vát để mình đặt cái kim vào đây, kéo xuống. Rồi tôi sẽ đưa nó vào. Đó, mình đưa vào đây, tay giữ, tay này vặn, tôi giữ, ta nâng nó lên, tay này vặn. Đó, vặn này, vặn nhẹ nhẹ rồi. Đó, tới đây nhá, vặn nhẹ này, tới đây nhích một cái rồi. Đó, nhích nhẹ một cái, hạ xuống. Toàn bộ cái động tác mà ta thay kim này, vặn vít này là làm hết sức nhẹ nha. Và tiến hành ta sẽ sâu chỉ luôn này, sâu chỉ luôn này. Đó, giống như cái video trước. Tôi lại kéo xuống. Đó, như vậy là cái phần sỏ chỉ giống như trang như lần trước ta làm. Và tôi gắt này, kéo ra đây. Đó, như vậy là cái đầu sợi chỉ đã nằm đây rồi. Lúc này ta mới nhấn lại vào cái chân vịt này, nó đi lên, nhấn vào đây một cái cho nó đi lên tiếp, kéo này ra. Đó, nếu thấy cái chỉ hơi ngắn á, ta kéo thêm một tí để nó dài. Đó, dài như này. Bạn để thả như vậy, kiểm tra chỉ trên cho nó cẩn thận, sau đó chúng ta mới lắp cái khung vào. Thì sau khi kiểm tra toàn bộ cái phần chỉ trên chỉ dưới kim đó, sau khi chọn mẫu thì chúng ta sẽ lắp cái khung vào. Nhớ là khi lắp ta cũng lắp cẩn thận từ từ. Đó. Rồi bây giờ quay lại cái phía cái phần mà màn hình hiển thị. Thì trên màn hình hiển thị bây giờ là chúng ta đang ở cái phần mà chọn cái mẫu, và cái bước của nó là đến đây là chúng ta xong hết rồi, chúng ta không cần làm gì nữa. Thì chúng ta tiến hành theo thôi.
Thế ở đây nó còn một cái này này là cái vị trí kim này. Đó, vị trí kim á, thì khi ta nhấn vào nó đang nằm ở cái giữa. Đây, nó đang nằm đây này. Đó, tâm của cái khung. Và cái mẫu thêu chúng ta cũng đang nằm ở tâm khung. Như vậy khi ta thêu nó sẽ chạy từ tâm nó chạy ra đấy. Nha. Đó thì ý nghĩa của cái vị trí này nó là như vậy. Đó, ta bắt đầu đặt cái mẫu thêu ở giữa tâm thì cái mặc định của máy nó cũng đặt cái kim ở đó. Thì cái này ta không cần thay đổi. Đến đây rồi mà không còn cái vấn đề gì nữa cần quan tâm thì ta tiến hành ta chạy tiếp, kết thúc. Đó, kết thúc thì nó có như vậy. Như vậy trong cái này thì nó thể hiện cái gì? Cái thứ nhất là cái kiểu chân vịt này, vị trí của cái kim này. Chỗ này là gì? Ở trên là số mũi chưa thêu này. Rồi đây là số mũi mà nó sắp sửa nó thêu ấy. Còn cái 1387 là số mũi của cái hình này mà chúng ta sẽ thêu. Thời gian sẽ là 3 phút. Số lần thêu sẽ là 1. Đó, nó thể hiện như vậy. Ở đây là gì? Cái này là cái bù trừ cái mũi thêu. Còn cái này là cái gì? Cắt chỉ tự động và điều chỉnh cái căng chỉ trên. Cắt chỉ tự động và điều chỉnh căng chỉ trên. Thế thì đây ví dụ cái này mình muốn là gì, cho nó chỉ trên nó không căng lắm thì mình sẽ cho nó trùng đi. Thế mà chỉ trên mình muốn cho căng thì mình bấm vào đây, mặc định thì nó là như này. Nhưng mà do cái này chỉnh là còn do cái phần cái trao dưới á, cái chỉ dưới mình chỉnh thì do là tôi đã chỉnh cái trao dưới của nó là hơi trùng, do vậy tôi đây tôi cũng chọn trùng xuống là 3.4 ha, 3.4. Ok. Rồi, còn một phần nữa quan trọng, đây là phần ở trên là xong rồi nhé. Phần nữa quan trọng là cái phần thiết lập bạn. Xem đến đây này. Thì cái khung này thì nó không ảnh hưởng gì này. Tôi lật trang tiếp đi xem nào. Đến cái tốc độ. Đó, ở đây tôi để tốc độ là 500 là được chưa? Nếu thấy được rồi thì tôi ok luôn nha. Rồi bây giờ đến cái gì nữa? Đến cái tốc độ thì đến cái chiều cao của cái chân vịt, mặc định của nó là 1,5 cm so với cái bề mặt thì tôi để nguyên luôn, không chỉnh nha. Rồi còn cái gì? Cái độ căng chỉ trên, cái này cũng là căng chỉ trên này, nó điều chỉnh đấy, cái độ lỏng chặt chỉ trên đó. Thì ở đây là do tôi cũng đã điều chỉnh cái dưới rồi thì tôi cũng thả cho nó nhả ra một chút xíu để cho nó đỡ căng nha, đỡ căng là -5. Còn mặc định của nó là 0 đấy, nhưng mà tương ứng với mặc định là 0 thì nó phải cái suất chỉ dưới nó cũng phải để ở vị trí mặc định. Đó, như vậy là hai cái này là tôi cần thiết là tôi chỉnh. Thế còn những cái khác nhá, còn những cái khác ở đây là những cái này thì mình không cần thiết phải chỉnh. Này, những cái này không cần thiết phải chỉnh. Rồi sau khi mà hoàn tất không còn gì nữa thì chúng ta tiến hành là chúng ta bắt đầu chuẩn bị theo thôi. Thế thì trên này nó có mấy cái nút này, hôm trước cũng có nói rồi. Đây là cái vị trí kim á, lên xuống vị trí kim điều khiển bằng tay. Thay vì mình thiết lập ở đây thì mình điều khiển bằng tay. Cái này là cắt chỉ nha. Đây là điều khiển bằng tay. Thay vì mình chọn trong này thì mình cắt ở đây. Còn cái này là cái nâng chân vịt. Nâng chân vịt. Cái này là khi nào mình không thực hiện được ở trong này, hoặc là nó bị trục trặc cái lỗi gì đó trong quá trình thêu, nó bị lỗi gì đó và mình muốn lấy cái khung lên, lấy chỉ ra, tháo ra thì không hoạt động được cái này thì mình sẽ dùng cái này. Còn cái nút này là cái nút khởi động thôi, bình thường là nó màu đỏ, hôm trước có nói rồi. Hôm nay thì khi mà ta làm xong hết rồi chưa có chạy gì cả thì nó vẫn màu đỏ. Nhưng khi giờ là gì, trước khi chạy ta phải hạ chân vịt xuống nhá. Còn nếu ta có bấm nút này bây giờ nó cũng chưa có chạy. Và cái thời gian ở đây là 3 phút nhá. Này, ta hạ chân vịt này, hạ xuống nó màu xanh. Rồi tôi sẽ để 3 phút luôn, tại vì cái này nó cũng ngắn. Ta theo dõi nhá.
trong quá trình chạy chúng ta cũng kiểm tra cái chỉ trên nhé, chúng ta chỉ trên luôn. Đó, xem nó có vấn đề gì không. Nếu nó có bị vướng mắc gì thì ta phải tháo gỡ ngay. Nó chỉ trên tôi đã để này này. Đó, chỉ trên nó chạy này. Như vậy là chúng ta kết thúc. Khi kết thúc thì trên màn hình nó báo là kết thúc cái mẫu thêu, chúng ta chỉ việc nhấn vào OK là xong. Đó. Thế thì tới đây thì chúng ta có thể tháo không được rồi. Chúng ta kết thúc cái này thì đơn giản là chúng ta có thể là thoát ra luôn, kết thúc này, OK, kết thúc trở về màn hình ban đầu. Thế còn ra đây thì chúng ta sẽ tháo không ra. Tháo không ra thì cũng không có vấn đề gì là đặc biệt cả, nhưng mà chú ý là chúng ta phải nhớ gỡ cái chốt ra, nhớ cái chốt này này, cái này này, ta kéo cái chốt lên, ta kéo từ từ ra. Đó. Thì đây là cái sản phẩm của chúng ta. Đó. Thêu rất là mượt, rất là đẹp, và cái đường chỉ nó rất là chuẩn. Đó, thì cái này là cái mẫu mà nó nằm sẵn trong máy. Đó. Chúng ta chỉ có chọn và đưa vào thôi, không có hiệu chỉnh gì cả, có mỗi đổi mỗi cái màu thôi. Tại cái màu thì nó đi phụ thuộc vào cái ý thích của chúng ta thôi. Muốn màu đen người ta thay chỉ đen, muốn màu cam người ta làm chỉ cam. Mà tôi đã thiết lập cam rồi, và ví dụ ta quay ra mà lại không có chỉ cam thì ta làm chỉ đỏ cũng được, không sao hết á. Thì đây là cái mẫu hoàn chỉnh và một cái sản phẩm hoàn chỉnh. Thì xin chia sẻ với mọi người. Thì hôm nay cũng dài rồi, kết thúc ở đây. Thì hẹn tất cả mọi người cái mẫu tiếp theo. Thì ứng với mỗi cái mẫu nó sẽ có những cái chia sẻ về cái sử dụng từng cái chức năng. Thì hôm nay nó có một số chức năng chúng ta nhắc đến mà sử dụng nó. Hy vọng rằng những cái mẫu tới có những cái mẫu phức tạp, 2 chỉ, 3 chỉ, 4 chỉ, 5 chỉ, thậm chí là 9-10 chỉ trở lên chẳng hạn, thì chúng ta sẽ phải làm thời gian rất lâu. Những cái mẫu ngắn ấy, thì tôi sẽ cho chạy luôn. Còn những cái mẫu dài ấy, thì có thể tôi ngưng giữa chừng tôi chạy. Nhưng mà đến cái phần quan trọng thay chỉ thì tôi sẽ chia sẻ cùng mọi người. Rồi, cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi video của tôi. Xin chào, hẹn gặp lại.